Xin chào mọi người, nhân dịp ngày 20 tháng 10 thì Đạm xin chúc cho tất cả các cô, các chị, các em thật là xinh đẹp, nhiều sức khỏe và luôn luôn tràn đầy năng lượng. Xin chào tất cả mọi người. Thì nhân dịp ngày 20 tháng 10 này, xin chúc tất cả các cô, chị em của sắc Việt nói riêng cũng như là những người phụ nữ Việt Nam nói chung sẽ luôn luôn có nhiều sức khỏe thật tốt và luôn luôn gặp nhiều niềm vui, hạnh phúc trong cuộc sống này. 20 tháng 10 vui vẻ. Xin chào tất cả mọi người, hôm nay nhân ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, em Minh Khoa xin gửi lời chúc đến các bà, các cô, các chị, các bạn, các em nữ có một ngày 20 tháng 10 thì là vui vẻ, mạnh khỏe, hạnh phúc và có một sức khỏe dồi dào. Và chúc cho tất cả mọi người sẽ luôn xinh đẹp, sẽ luôn là những đóa hoa đẹp nhất. Và cũng cảm ơn mọi người trong công ty Sắc Việt thời gian qua đã đồng hành cùng em, đã làm việc cùng em, đã cho em những bài học hay, giúp cho em trở thành một người sống tình cảm hơn, vui vẻ hơn, lạc quan hơn cũng như là có trách nhiệm hơn. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Và cuối cùng em xin kính chúc tất cả mọi người có một ngày 20 tháng 10 vui vẻ và những bạn nam hãy luôn trân trọng và yêu thương người phụ nữ của mình nha. Bye bye, xin cảm ơn, xin chào.